Liên quan đến căng thẳng ở Đông Âu, Ukraine tố Nga pháo kích trung tâm thành phố Kherson. Ở phía ngược lại, phe thân Nga cáo buộc Kiev đánh sập cơ sở năng lượng ở Zaporizhia. Trong khi đó, NATO tăng cường an ninh ở sườn phía Đông Nam, tập trận gần hành lang chiến lược sát vách Nga. Ý dẫn đầu cuộc huấn luyện khối quân sự ở Bulgaria. Ở diễn biến khác, Armenia kêu gọi Nga đảm bảo an toàn cho hành lang Lachin. Tướng hàng đầu của Israel tuyên bố tấn công vào đoàn xe ở biên giới Iraq-Syria. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Đài CNN dẫn nguồn tin từ chính quyền Ukraine cho biết, quân đội Nga trong hôm 14 tháng 12 đã thực hiện pháo kích vào một số khu vực tại thành phố Kherson, miền nam Ukraine. Cụ thể, Phó Chánh Văn phòng Tổng thống Ukraine, ông Kyrylo Tymoshenko viết trên kênh Telegram rằng lực lượng Moscow đã sử dụng hệ thống pháo đa nòng bắn trúng tòa nhà của cơ quan quản lý quân sự khu vực Kherson, khiến nơi này bị hư hại. Vụ tấn công diễn ra vào lúc 11 giờ sáng theo giờ địa phương và hiện chưa có báo cáo về số người thương vong. Ông Tymoshenko cho biết thêm. Một video lan truyền trên mạng xã hội ghi lại hình ảnh tòa nhà hành chính bị tấn công với một cột khói xám lớn bốc lên nghi ngút. Trong khi đó, video do chính quyền quân sự khu vực Kherson đăng tải cho thấy thiệt hại bên trong và bên ngoài tòa nhà. Trước đó, ông Yaroslav Yanosevich, người đứng đầu cơ quan quản lý quân sự khu vực Kherson cho biết, khu vực đã bị pháo kích 42 lần vào hôm 13 tháng 12 vừa qua. Trong đó, lực lượng Nga đã nhắm vào các mục tiêu dân sự như trường học, tòa nhà dân cư, khiến một người thiệt mạng và một người khác bị thương. Ở phía ngược lại, người đứng đầu thành phố Berdyansk ở miền nam Ukraine do Nga bổ nhiệm cho rằng lực lượng Kiev đã cho nổ tung một trạm biến áp tại khu vực, khiến hơn 10.000 người dân thường rơi vào tình cảnh mất điện. Thông tin do CNN đăng tải. Theo đó, Alexander Salenko, người đứng đầu chính quyền thành phố Berdyansk cho rằng phía Ukraine đã cài đặt thiết bị nổ và cho nổ trạm biến áp vào đêm ngày 13 tháng 12. Berdyansk là thành phố cảng nằm trên biển Azov thuộc tỉnh Zaporizhia. Trước đó, theo cả nguồn tin của Ukraine và Nga, vào tối ngày 12 tháng 12, cây cầu có vai trò quan trọng chiến lược trong việc vận chuyển tiếp tế cho các lực lượng vũ trang Nga nối thành phố Melitopol thuộc tỉnh Zaporizhia với thành phố Berdyansk cũng đã bị tấn công. Theo CNN, trong những tuần gần đây, Kiev đã gia tăng các cuộc tấn công vào sâu trong lãnh thổ bị chiếm đóng ở Zaporizhia. Trong khi đó, vào hôm 13 tháng 12, quân đội Ukraine báo cáo rằng lực lượng này đã phá hủy sở chỉ huy của tập đoàn quân vũ trang liên hợp số 58 của Nga ở Melitopol và các cuộc tấn công tiếp theo nhằm vào Enohoda, Tomak và Hulianpol, phá hủy 3 cơ sở pháo binh và khiến 150 binh sĩ Nga bị thương. Viện Nghiên cứu Chiến tranh ESW, cơ quan vẫn luôn theo sát cuộc xung đột Đông Âu ghi nhận, ngày càng có nhiều báo cáo về các cuộc tấn công của Ukraine nhằm vào các cơ sở quân sự của Nga gần Melitopol trong vài ngày qua. Một blogger quân sự của Nga lưu ý rằng chiến thuật ở Zaporizhia hiện nay gợi nhớ đến việc chiến lược mà Ukraine thực hiện chống lại lực lượng Nga ở Kherson ngay trước khi quân đội Kiev tiến đến tái kiểm soát khu vực này hồi tháng trước. Trong khi đó, Sky News dẫn lời tình nguyện viên quân sự Seva Kosel cho biết, lực lượng vũ trang Ukraine tin rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ sử dụng đàm phán hòa bình để tái vũ trang và huy động lực lượng. Trước đó, Ngoại trưởng Anh James Cleverly ngày 11 tháng 12 cũng từng nhận định rằng Tổng thống Nga Putin có thể sử dụng các cuộc đàm phán với Ukraine như một vỏ bọc để tái vũ trang và tuyển mộ quân đội Nga. Theo ông Kosel, hiện các lực lượng Kiev đang phải đối mặt với một mùa đông vô cùng khó khăn và có thể nhiều vùng lãnh thổ sẽ bị chiếm đóng trong thời gian này. Tất nhiên, chúng tôi hiểu rằng Nga không muốn có bất kỳ cuộc đàm phán nào. Điều Moscow cần là có thêm nguồn lực để tiếp tục tấn công chúng tôi, ông Seva Kosel nói thêm. Theo TASS, nhà ngoại giao hàng đầu của Liên minh châu Âu EU Josep Borrell hôm 14 tháng 12 xác nhận rằng các nước thành viên có sự khác biệt đối với đề xuất của Ủy ban châu Âu về việc thành lập một tòa án xét xử các tội ác chiến tranh ở Ukraine. Tôi cùng với Ủy ban châu Âu đã trình bày một đề xuất với các bộ trưởng về các vấn đề châu Âu tại cuộc họp của Hội đồng châu Âu vào ngày 13 tháng 12 vừa qua. Tuy nhiên, không đạt được kết quả, ông Borrell nói tại một hội nghị NGO ở Brussels. Theo ông Borrell, đã có một cuộc luận chiến giữa các thành viên EU. Ủy ban châu Âu vào ngày 30 tháng 11 đã đề xuất tịch thu tài sản đóng băng của Nga, phong tỏa 300 tỷ euro dự trữ của Ngân hàng Trung ương Nga và 19 tỷ euro của các nhà tài phiệt Nga, đồng thời tìm kiếm phương án pháp lý để dùng số tiền đó hỗ trợ Ukraine tái thiết đất nước,
để hợp pháp hóa việc tịch thu các quỹ của Nga, Ủy ban châu Âu đã đề xuất thành lập một tòa án chuyên trách do Liên Hợp Quốc hậu thuẫn để điều tra và truy tố tội ác chiến tranh của Nga. Đặc phái viên của Nga tại Liên Hợp Quốc, ông Vasily Nemenzia cho rằng đây là một ví dụ về cái gọi là trật tự quốc tế dựa trên luật lệ. Họ tạo ra các quy tắc này, sau đó trình bày như thể chúng được công nhận rộng rãi và tìm kiếm sự che chở của cơ quan có thẩm quyền của Liên Hợp Quốc, nhà ngoại giao Nga gay gắt nói. Ở một diễn biến khác, theo Reuters, quân đội Ý đã dẫn đầu cuộc tập trận quân sự của NATO tại căn cứ huấn luyện Novo Selo của Bulgaria vào hôm 14 tháng 12. Các lực lượng Ý đã phối hợp cùng quân đội Armenia, Hy Lạp, Bắc Macedonia, Montenegro và Mỹ thực hiện hoạt động phòng thủ chiến lược với xe chiến đấu bộ binh. Tham mưu trưởng lục quân Bulgaria, Đô đốc Emil Eftimov nói với báo giới rằng việc thể hiện các khả năng của các lực lượng tại buổi diễn tập có thể thấy nỗ lực của các đồng minh nhằm giữ an toàn cho sườn phía đông nam của NATO cũng như đảm bảo an ninh cho Bulgaria. Trước đó hồi tháng 10, Ý đã tiếp nhận quyền chỉ huy một nhóm tác chiến mới của NATO đóng tại Bulgaria, một nhóm trong 4 nhóm tác chiến được thành lập sau khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine. Nhóm này bao gồm các thành viên thuộc khối NATO như Armenia, Hy Lạp, Montenegro, Bắc Macedonia, Thổ Nhĩ Kỳ và Hoa Kỳ, cũng như Bulgaria và Ý. Trước khi cuộc xung đột giữa Ukraine và Nga bùng nổ, NATO đã tổ chức các nhóm tác chiến ở Estonia, Latvia, Litva và Ba Lan. Liên minh này đã thiết lập và triển khai các nhóm tác chiến mới ở Bulgaria và các nước láng giềng của Ukraine gồm Hungary, Romania và Slovakia kể từ khi Nga đưa quân vào Ukraine hồi cuối tháng 2. Song song đó, đài truyền hình Nhật Bản NHK và các phương tiện truyền thông khác hôm 14 tháng 12 đã đăng tải hình ảnh các lực lượng của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO tập trận tại một căn cứ ở Đông Bắc Ba Lan, gần một khu vực chiến lược tại Đông Âu. Theo đó, các cuộc tập trận có sự tham gia của các lực lượng quân đội Mỹ, Anh và các thành viên khác. Quân đội Mỹ cho biết các cuộc diễn tập thực hiện dựa trên kịch bản lực lượng Anh sẽ tiến hành một cuộc tấn công vào kẻ thù, sau đó là màn khai hỏa của một đơn vị xe tăng Mỹ. Căn cứ Ba Lan nằm gần hành lang Suwałki thuộc Ba Lan, dài khoảng 100 km, chạy dọc theo biên giới Litva và Ba Lan. Đây được xem là khu vực quan trọng chiến lược về an ninh của khối ở sườn phía đông vì nằm kẹp giữa vùng Kaliningrad, lãnh thổ của Nga ở vùng Baltic, trong khi phần còn lại giáp với Belarus, đồng minh của Moscow. Theo chỉ huy quân đội Mỹ, việc các đơn vị đa quốc gia cùng nhau tập trận trong khu vực sẽ tăng cường khả năng tác chiến của lực lượng NATO, đồng thời thông qua các kịch bản giả định, chuẩn bị nhằm nâng cao khả năng ứng phó trước các tình huống xâm lược của kẻ thù. Theo Reuters, Thủ tướng Ý Giorgia Meloni hôm 14 tháng 12 cho biết Ba Lan là nước đứng đầu trong cuộc đối đầu với Nga. Cụ thể, phát biểu trước Thượng viện, bà Meloni nói rằng, tôi liên tục nghe những nhận xét về Ba Lan và tôi cho rằng Ba Lan là một trong các quốc gia châu Âu đang gánh vác mọi gánh nặng của người dân Ukraine. Trước đó vào hôm 13 tháng 12, Thủ tướng Ý cho biết Liên minh châu Âu phải duy trì sự thống nhất trong việc giúp đỡ Ukraine nhằm chống lại sự gây hấn của Nga, đồng thời đẩy mạnh nỗ lực thúc đẩy một lệnh ngừng bắn. Phát biểu trước Quốc hội Ý trước hội nghị thượng đỉnh EU vào tuần này, bà Meloni cho biết Ý sẽ nỗ lực thúc đẩy một lệnh ngừng bắn tại Ukraine, dù dư địa ngoại giao để đạt được những điều này trong cuộc chiến kéo dài 10 tháng dường như là cực kỳ hạn chế. Giữa lúc vẫn đang chìm trong giao tranh với Ukraine tại chiến trường Đông Âu, ở cách xa hàng nghìn dặm, Nga vẫn tiếp tục thực hiện các chuyến bay ném bom chiến lược thường xuyên để phô trương sức mạnh với các nước láng giềng ở Viễn Đông. Reuters dẫn tin từ Bộ Quốc phòng Nga hôm 14 tháng 12 cho biết, 2 máy bay ném bom chiến lược Tu-95 của nước này đã thực hiện chuyến bay tuần tra kéo dài 7 giờ trên biển Nhật Bản. Các máy bay ném bom có khả năng mang đầu đạn hạt nhân và tên lửa hành trình trang bị vũ khí hạt nhân, được hộ tống bởi các máy bay chiến đấu lớp Su của Nga, Bộ này cho hay. Hồi tháng trước, lực lượng không quân Nga cũng đã thực hiện các cuộc tuần tra chung với Trung Quốc trên biển Nhật Bản và biển Hoa Đông. Bộ Quốc phòng Nga cho biết, nhiệm vụ mới nhất này tuân thủ các quy tắc không phận quốc tế và là một phần của các chuyến bay tuần tra thường xuyên qua khu vực lãnh hải trung lập trên ở Bắc Cực, Bắc Đại Tây Dương, Biển Đen và Biển Baltic và Thái Bình Dương. Quốc hội Armenia hôm 14 tháng 12 đã thông qua một tuyên bố về hành lang Lachin, kêu gọi Nga đảm bảo kết nối an toàn giữa Nagorno-Karabakh và thế giới bên ngoài. Azerbaijan đang áp dụng chính sách diệt chủng đối với người Armenia ở Nagorno-Karabakh. Các hành động khiêu khích và vi phạm lệnh ngừng bắn thường xuyên của lực lượng vũ trang Azerbaijan dọc theo Nagorno-Karabakh cho thấy mối nguy hiểm đối với sinh kế và cuộc sống của người Armenia ở Nagorno-Karabakh. Hãng tin TASS trích thông báo của Quốc hội Armenia tuyên bố. Cũng theo thông báo, sau khi đóng cửa hành lang Lachin, Azerbaijan vi phạm trắng trợn thỏa thuận ba bên được ký ngày 9 tháng 11 năm 2020. Theo đó, hành lang Lachin
nằm dưới sự kiểm soát của lực lượng gìn giữ hòa bình Nga ở Nagorno-Karabakh, trong khi Cộng hòa Azerbaijan đảm bảo an toàn và an ninh cho người dân, phương tiện và hàng hóa di chuyển qua hành lang Lachin. Từ tình hình hiện tại, chúng tôi kêu gọi Nga thực hiện các hành động cần thiết để đảm bảo việc thực hiện đầy đủ các điều khoản được nêu trong thỏa thuận ba bên năm 2020 tại khu vực do lực lượng gìn giữ hòa bình Nga kiểm soát. TASS trích dẫn tuyên bố của Quốc hội Armenia cho hay. Theo tuyên bố, Quốc hội Armenia kêu gọi cộng đồng quốc tế lên án mạnh mẽ các hành động của Azerbaijan và thực hiện các biện pháp ngăn chặn thảm họa nhân đạo ở Nagorno-Karabakh. Điều cấp bách hiện nay là tái khởi động các cơ chế quốc tế đảm bảo quyền và an ninh của người Armenia ở Nagorno-Karabakh. Chúng tôi kêu gọi các quốc gia thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và các đồng chủ tịch của nhóm OSCE Minsk triển khai một nhiệm vụ tới Nagorno-Karabakh để giám sát tình hình nhân đạo, tuyên bố nêu rõ. Theo TASS, vào sáng ngày 12 tháng 12, một nhóm người Azerbaijan tự xưng là những người bảo vệ môi trường đã chặn hành lang Halachin, con đường duy nhất nối Armenia và Nagorno-Karabakh. Yerevan coi động thái này là hành động khiêu khích của Baku nhằm tạo ra một thảm họa nhân đạo ở nước Cộng hòa. Vào những năm 1990 và năm 2020, từng xảy ra hai cuộc chiến tranh giữa Armenia và Azerbaijan liên quan đến vùng lãnh thổ ly khai Nagorno-Karabakh. Khu vực này đã tách khỏi Azerbaijan kể từ khi lực lượng ly khai thân Nga Armenia kiểm soát sau cuộc chiến những năm 1990. Sau đó, nhiều cuộc xung đột đã nổ ra, đỉnh điểm là cuộc chiến năm 2020, khiến hơn 6.000 người thiệt mạng. Azerbaijan giành lại một phần lãnh thổ từ phe ly khai. Hai bên sau đó đã đạt được lệnh ngừng bắn. Theo đó, Nga triển khai khoảng 2.000 binh lính gìn giữ hòa bình để bảo vệ phần lãnh thổ còn lại của phe ly khai đang kiểm soát ở Nagorno-Karabakh. Vùng này được quốc tế công nhận thuộc lãnh thổ Azerbaijan, song nằm dưới sự kiểm soát của lực lượng ly khai thân Armenia. Tại Tây Á, lãnh đạo các lực lượng vũ trang của Israel hôm 14 tháng 12 đã nhận trách nhiệm về cuộc không kích gần đây vào một đoàn xe đi vào Syria từ Iraq. Trung tướng Aviv Kohavi nói rằng mục tiêu là một chiếc xe tải chở vũ khí. Ông không đưa ra thời điểm cụ thể diễn ra sự kiện, mà chỉ nói cuộc không kích đã xảy ra vài tuần trước. Theo Reuters, Trung tướng Kohavi dường như đang ám chỉ đến một cuộc tấn công ngày 8 tháng 11. Giới chức Iraq cho biết vụ việc đã phá hủy hai xe tải chở nhiên liệu. Trung tướng Israel nói trong hội nghị, nếu không có tình báo nước này, lực lượng vũ trang không thể xác định vị trí của xe tải chở vũ khí. Theo Reuters, Trung tướng Israel còn ám chỉ rằng nước này đã triển khai các máy bay không người lái cho nhiệm vụ ở xa. Trong gần một thập kỷ, Israel đã tiến hành nhiều cuộc không kích chống lại các hoạt động chuyển giao vũ khí bị nghi ngờ do Iran tài trợ. Israel đồng thời triển khai nhân sự ở nước láng giềng Syria. Các quan chức Israel hiếm khi thừa nhận trách nhiệm đối với các hoạt động cụ thể. Một quan chức khu vực liên kết với Iran cho biết 2 công dân Syria đã thiệt mạng trong cuộc không kích ngày 8 tháng 11. Các quan chức ở biên giới Iraq-Syria không biết về bất kỳ thương vong nào của Iran. Người dân Kabul hôm 13 tháng 11 cho biết họ cảm thấy lo lắng sau cuộc tấn công diễn ra tại một khách sạn ở thủ đô hồi đầu tuần và hy vọng an ninh sẽ được cải thiện. Một nhân chứng nói với Reuters, chúng tôi yêu cầu chính quyền Afghanistan duy trì an ninh vì người dân đã quá hoảng loạn và đối mặt với nhiều vấn đề. Lúc đó là hơn 2 giờ chiều, tôi đang ở trong cửa hàng của mình thì nghe thấy một tiếng nổ. Bước ra khỏi cửa hàng, tôi nghe thấy rất nhiều tiếng súng xung quanh. Một số kẻ đã tấn công và xông vào tòa nhà, giết hại 2 binh sĩ ở gần lối vào cổng tòa nhà. Các cửa hàng gần đó cũng phải đóng cửa sau vụ nổ. Một nhân chứng khác chia sẻ, Bộ Ngoại giao Trung Quốc xác nhận 5 người bị thương trong vụ tấn công tại khách sạn. Chính quyền Taliban vẫn chưa cung cấp chi tiết chính thức về vụ việc. Tổ chức Nhà nước Hồi giáo tự xưng IS nhận trách nhiệm vụ tấn công. Theo Reuters, World Cup đang được bảo vệ bởi một lực lượng đặc nhiệm quân sự quốc tế, bao gồm quân đội và chiến đấu cơ của lực lượng không quân Hoàng gia Anh, RAF. Trong đó, 8 máy bay phản lực Eurofighter Typhoon đang đóng quân tại căn cứ không quân Dukhan và đang được sử dụng để giúp giữ an toàn cho giải đấu. Đây là một phần của phi đội 12, một phi đội chung của RAF và lực lượng không quân các tiểu vương quốc Qatar, QEAF, được thành lập vào năm 2018 như một phần của chương trình huấn luyện sau khi Qatar đồng ý mua máy bay phản lực Eurofighter Typhoon. Theo Reuters, hai lực lượng không quân sẽ tiếp tục hợp tác sau khi các trận đấu kết thúc. Được biết, các máy bay đã tuần tra trên không phận Qatar trong suốt giải đấu mà không có bất kỳ sự cố an ninh lớn nào xảy ra. Lực lượng đặc nhiệm từ Mỹ, Ý, Thổ Nhĩ Kỳ, Pháp và Pakistan cũng đã đến thủ đô Doha để làm nhiệm vụ. Lực lượng Anh, bao gồm lực lượng bộ binh và hải quân hoàng gia, với khoảng 550 quân nhân đã được triển khai tới giải đấu với nhiều vai trò khác nhau, bao gồm việc rà soát miền của hải quân hoàng gia và điều khiển một tàu hậu cần ở vùng biển Qatar. Các lực lượng vũ trang của Anh được cho đã sử dụng những kinh nghiệm tại Thế vận hội London trong việc đảm bảo an toàn trong World Cup tại Qatar.
Thiếu tướng Không quân Mark Bingadik, người phụ trách phần hoạt động của Vương quốc Anh cho biết, sự hợp tác đa quốc gia tại Qatar 2022 có thể là một kế hoạch chi tiết cho các sự kiện lớn trong tương lai. Khi các quốc gia cùng nhau hợp tác tại một sự kiện như thế này, thì an ninh sẽ được tăng cường. Vì vậy, chúng tôi mong muốn đạt được điều đó trong các sự kiện tương tự trong tương lai, ông Bingadik nói. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.